Tin mới, ca sĩ Dương Triệu Vũ công khai ủng hộ Aroma Resort, lên án Khoa Pung ăn vạ, làm mình làm mẩy. Gần đây, những rắc rối giữa anh chàng YouTuber Khoa Pung về thái độ làm việc của nhân viên tại Aroma Resort vẫn còn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Thì mới đây thôi, cộng đồng mạng Việt Nam lại thêm một lần nữa tạo lên trào lưu không hay ho gì cho lắm. Cụ thể, sau vụ việc của Khoa Pung, ngay cả khi anh chàng này đã công khai bức thư xin lỗi từ phía ban quản trị của resort, cộng đồng mạng vẫn kêu gọi hãy vote 1 sao và resort khu nghỉ dưỡng này khi cho rằng bức thư xin lỗi thiếu đi sự chân thành, và bất chấp việc anh chàng YouTuber kia cũng đã kêu gọi mọi người nên chấm dứt chuyện này tại đây. Tạm thời bỏ qua câu chuyện ai đúng ai sai, việc khu resort này đối với nhiều người là biện pháp mà họ cho rằng để tránh những sự việc và nạn nhân đáng tiếc như Khoa Pung vừa qua. Điều đáng nói ở đây có thể là đúng, nhưng chẳng hiểu lý do tại sao mà ngay cả Aroma Resort ở tận Nhật Bản cũng bị vạ lây theo. Cụ thể, khu resort này bất ngờ chứng kiến cơn mưa vote 1 sao từ trên trời rơi xuống mà nhiều người cho rằng chỉ có thể xuất phát từ cộng đồng Việt Nam. Hay cụ thể hơn là một thành phần thiếu ý thức, hiểu biết mà chỉ hùa theo phong trào để report cho vui. Aroma Resort ở Nhật bất ngờ tụt sao xếp hạng vì cơn mưa vote 1 sao. Mới đây, ca sĩ Dương Triệu Vũ vừa lên tiếng về vụ việc của anh Khoa và resort Aroma. Người ta đầu tư biết bao nhiêu tiền, nuôi biết bao nhiêu cái miệng, vậy mà vì một cái clip muốn viral mà bây giờ tẩy chay. Mà 99,9% người tẩy chay là chưa bao giờ đến trải nghiệm thực tế dịch vụ nơi này. Nếu muốn dịch vụ và kinh tế Việt Nam phát triển, xin bớt khái niệm tẩy chay, thay vào đó là chế độ khiếu nại, bồi thường thích đáng. Ai cũng kiếm cơm thôi. Bây giờ người ta xin lỗi lại khăng khăng khước từ một cách rất cá nhân, lẫy, giống như là người bị người yêu cắm sừng không bằng vậy. Khái niệm ăn vạ, làm mình làm mẩy khác hơn là tranh giành quyền lợi khách hàng. Tưởng tượng làm bác sĩ đang khám bệnh mà bị chĩa cái camera vào mặt đi, ca sĩ quen rồi, hài thật. Aroma lần sau đến Phan Thiết sẽ ở đây. Rất nhiều người bất bình với những lời bình luận như thế này của ca sĩ Dương Triệu Vũ. Liệu cộng đồng mạng lại có thêm một đợt sóng mới chăng?